Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Ở cuối tập 73, sau khi Diệp Phàm đi tới phường Đổ Thạch, trước tình thế nguy cấp, Diệp Phàm rất nhanh đã đập tan đám người Thanh Hà Môn để cứu bạn. Lúc này, nhìn tên lắp bắp bị treo lơ lửng giữa không trung, Diệp Phàm lập tức cắt dây xích và thả hắn ra, rồi dẫn hai tinh kia trở về. Thế nhưng, trong tình huống đó, Diệp Phàm cùng tên mập cũng không quên lấy số nguyên mà trước đó mình lấy được từ phường Đổ Thạch. Không lâu sau, Diệp Phàm trở về, anh ấy liền đi tới gặp vị lão nhân tộc trưởng thì thấy ông đang thắp cho tổ tiên mình một nén nhang. Sau đó, ông quay lại nhìn Diệp Phàm và nói cho anh ấy toàn bộ mọi chuyện về sinh vật thái cổ và lai lịch của tên béo và tên gầy. Theo như lời của vị tộc trưởng, ông nói máu của Vương Xu và Lôi Bột có ma tính. Hơn nữa, tổ tiên của hai người bọn họ cũng không phải nhân tộc. Tuy nhiên, ngay cả vị tộc trưởng, ông cũng không biết hai đứa trẻ này thuộc về chủng tộc nào, trải qua nhiều đời, chỉ còn hai tên đó là khác biệt mà thôi. Nói xong, vị tộc trưởng liền chắp tay xin Diệp Phàm hãy giúp đỡ hai tên đó, sau khi huyết mạch thức tỉnh, hãy giúp bọn họ có thể phát huy khả năng của mình. Nghe vậy, Diệp Phàm gật đầu rồi rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, anh ấy đã dẫn Lôi Bột và Nhị Lăng Tử tới một nơi hoang vắng. Sau đó, anh ấy bắt đầu giúp tên béo và tên gầy học những điều đầu tiên phù hợp với thể chất trời sinh vốn có của bọn họ. Theo như lời Diệp Phàm, bọn họ sẽ bắt đầu với việc luyện tập bay cao trước, sau khi hoàn thành, anh ấy sẽ dạy bọn họ những năng lực khác. Nghe vậy, hai tên kia mừng rỡ. Rất nhanh, bọn họ đã làm theo lời Diệp Phàm và chăm chỉ tu luyện để sau này có thể bảo vệ dân làng. Còn Diệp Phàm, sau khi dạy hai tên kia xong, anh ấy tìm một nơi yên tĩnh cũng liền bắt đầu quá trình tu luyện của mình. Rất nhanh, để những khối nguyên ra bên ngoài, Diệp Phàm cũng bắt đầu quá trình hấp thu nó để mở ra cánh cửa tiến vào đạo cung cảnh. Nương theo bàn tay Diệp Phàm vận chuyển, những khối nguyên lại một lần nữa liên kết với nhau. Sau đó, anh ấy lại một lần nữa đứng trước cảnh cửa đạo cung. Chỉ trong tích tắc, những luồng năng lượng mạnh mẽ từ bên ngoài đã đi vào trong cơ thể Diệp Phàm. Hít sau một hơi, anh ấy liền tiến về phía trước và bắt đầu mở ra cánh cửa kia. Từng giây từng phút trôi qua, Diệp Phàm vẫn cắn răng chịu đựng. Ở bên ngoài, những khối nguyên cũng được anh ấy hấp thu triệt để, năng lượng cũng không ngừng chảy xuôi vào cơ thể Diệp Phàm. Tuy nhiên, dù anh ấy đã dùng rất nhiều nguyên, thế nhưng để đột phá, Diệp Phàm cần nhiều hơn thế nữa. Chính vì vậy, anh ấy quyết định sẽ đi tìm nguyên. Rất nhanh, Diệp Phàm lấy ra Nguyên Thiên Thư, anh ấy lại một lần nữa nghiên cứu nó. Nương theo bàn tay Diệp Phàm khẽ động, Nguyên Thiên Thư lại một lần nữa sáng lên và bao quanh cơ thể anh ấy. Cứ thế, Diệp Phàm ngồi yên lặng tại chỗ và nghiên cứu nó. Cũng trong lúc đó, ở tại thôn làng, đám người Thanh Hà Môn đã xuất hiện, bọn họ đến đây để tìm Diệp Phàm cùng Lôi Bột và Vương Xu. Thế nhưng, người trong làng vô cùng đoàn kết ngăn cản chúng lại, cũng bởi vậy, bọn họ đã lập tức ra tay với người trong thôn. Lúc này, sau một hồi bắt nạt, bọn chúng liền bắt người trong thôn lại và ra tay dọa nạt một đứa bé khiến nó run sợ. Thấy vậy, Trương Ngũ Gia đã liều cái mạng già cầm chiếc gậy trong tay, đập thẳng về phía tên kia. Thế nhưng, đám người kia là người tu tiên, bởi vậy, cho dù chiếc gậy kia có vỡ nát, nó cũng chẳng khiến hắn đau đớn chút nào. Lúc này, tên kia tức giận, hắn ta liền tẩn cho Trương Ngũ Gia một trận, rồi bắt tất cả người trong thôn lại và vùi dập. Cũng trong lúc đó, ở tại đỉnh núi, trong lúc Diệp Phàm đang ngồi tu luyện, người trong thôn đã liền hớt hải chạy tới báo tin. Nghe vậy, Diệp Phàm cùng Vương Xu và Lôi Bột lập tức trở về, nhìn cảnh tượng hoang tàn cùng gương mặt bầm dập của mọi người, Diệp Phàm vô cùng tức giận. Ngay lập tức, Diệp Phàm lên nói Vương Xu và Lôi Bột tẩn cho đám người kia một trận, và tất nhiên hai tên này cũng không yếu chút nào. Rất nhanh, ba người đã đập cho đám người của Thanh Hà Môn một trận tê tua. Thấy vậy, người trong thôn nói Thanh Hà Môn nhất định sẽ tìm tới tính sổ. Đáp lại, Diệp Phàm hô lớn nói, Thanh Hà Môn hôm nay nhất định sẽ bị diệt, từ nay về sau sẽ không còn môn phái này nữa. Dứt lời, mang theo cơn thịnh nộ, anh ấy liền bay đi hướng về phía Thanh Hà Môn và tìm bọn chúng để đòi lại công đạo. Vừa tới, Diệp Phàm đã liền đập bay một tên của Thanh Hà Môn xuống mặt đất và hét lớn gọi đám người của Thanh Hà Môn đi ra. Thấy thế, đám người Thanh Hà Môn cũng liền lao lên nhắm thẳng về hướng Diệp Phàm mà đánh. Chỉ trong tích tắc, một cuộc chiến cũng liền diễn ra. Lúc này, lấy sức của mình, Diệp Phàm, anh ấy đã liền cùng hàng trăm đệ tử của Thanh Hà Môn giao chiến. Mỗi lần lao tới lại có hàng chục tên bị Diệp Phàm chấn bay. Cứ thế giữa không trung, mỗi quyền Diệp Phàm tung ra, anh ấy lại khiến đám người kia bị dập cho tơi tả. Giờ khắc đó, Diệp Phàm đã rơi vào trạng thái thịnh nộ, toàn bộ người của Thanh Hà Môn đều bị anh ấy hành cho ra bã. Và tiếp theo, liệu rằng sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Tập 74 Giả Thiên đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.